mãi miết đi tìm điều như ý, cho đến khi nhận ra 4 chân lý vi diệu này. Tâm lý chung của con người, hầu như ai cũng mong muốn mọi thứ trong cuộc đời mình đều diễn ra một cách tốt đẹp như ý. Thế nhưng thực tế cho thấy, may mắn lắm chúng ta mới có thể đạt được như ý trong một vài việc. Cuộc sống luôn là một hành trình dài với rất nhiều điều bất như ý. Và con người thì cứ mãi miết, rong ruổi, lặn lội tìm kiếm những điều như ý trong suốt hành trình đó. Tháng ngày trôi qua, chúng ta phải đối mặt với những khó khăn, thử thách, biến cố. Đôi lúc có niềm vui, đôi lúc có nỗi buồn, đôi lúc có may mắn, đôi lúc có bất hạnh. Thế nhưng, phải có trải qua những khó khăn vất vả, con người mới dần trưởng thành, mạnh mẽ và dũng cảm hơn trong cuộc sống. Cũng giống như ta sẽ không biết trân trọng giá trị của hạnh phúc, không biết như thế nào là đạt được như ý, nếu như ta chưa từng nếm trải những bất hạnh, khổ đau. Khổ đau là điều không ai mong muốn. Và để diệt trừ khổ đau, chúng ta có thể tham khảo, thực hành theo 4 chân lý, 4 sự thật rất vi diệu, theo giáo lý nhà Phật dưới đây. Thứ nhất, sự thật đầu tiên chúng ta phải hiểu, đó là khổ đau là một phần tất yếu của kiếp người. Đúng như câu nói, đời là bể khổ. Khổ đau của đời người hiện diện ở mọi nơi và bao trùm toàn bộ cuộc sống của chúng ta. Khổ đau sinh ra là bởi do vô thường và vô ngã. Vô thường là mọi sự vật hiện tượng trên đời này không thường hằng hay cố định, mà tất cả đều luôn vận động và thay đổi không ngừng. Chẳng hạn như con người sinh ra rồi lớn lên, rồi già đi, rồi bệnh tật, rồi chết. Hoa nở rồi tàn, gặp gỡ rồi chia tay, duyên hợp rồi duyên tan, trúc mai sum vầy đó rồi đổ vỡ đó, hạnh phúc rồi bất hạnh. Tất cả những sự thay đổi đó sinh ra đớn đau, buồn khổ cho con người. Mà nó là một sự vận động tất yếu của cuộc sống, không ai hay không gì có thể cưỡng lại được. Còn vô ngã được hiểu một cách đơn giản là cái tôi của con người. Cảm giác khổ đau thường xuất phát từ việc con người có cái tôi quá lớn. Bởi cái tôi quá lớn dễ sinh ra tự cao tự đại, phán xét mọi thứ thiếu khách quan, dễ xung đột, mâu thuẫn, khó hợp tác, khó hòa hợp với người khác. Đó chính là manh mối làm xuất hiện những điều bất như ý, những nỗi khổ tâm, đau buồn, cả về thể chất lẫn tinh thần. Thứ hai, nguyên nhân chính gây ra khổ đau. Mọi khổ đau sinh ra trên đời này là do con người phạm phải 3 thứ độc hại, là tham lam, sân hận và si mê. Tham lam là sự ham muốn thái quá, gồm có tham vật chất, tham danh vọng, tham ái tình, tham nhục dục. Một khi quá mong muốn một thứ gì đó mà không có được, thì lòng tham sẽ khiến ta luôn cảm thấy thiếu thốn và khổ sở. Còn sân hận là sự giận dữ, nóng nảy, thịnh nộ, phẫn uất, oán hận. Sân hận rất nguy hại, nó giống như một ngọn lửa thiêu đốt tâm hồn, không chỉ gây ra đau khổ và bất an cho bản thân, mà còn tạo ra sự thù nghịch, căm ghét từ người khác. Còn si mê là sự thiếu hiểu biết, ảo tưởng, mê muội về bản chất thực tại của các sự vật hiện tượng. Nó như là một màn sương mù dày đặc, che lấp tâm trí,
khiến chúng ta vô minh, không thể nhìn thấy, không thể hiểu rõ sự thật, nên dễ đưa ra những quyết định sai lầm, dẫn tới nhiều đau khổ. Thứ ba, các cách để ta loại bỏ khổ đau. Khi ta xác định được nguyên nhân gây ra đau khổ và chủ động loại bỏ nó, thì đương nhiên là khổ đau sẽ không còn. Về cơ bản, chỉ cần thực tập và loại bỏ được 3 thứ độc hại: tham lam, sân hận, si mê như đã đề cập ở trên, thì chúng ta đã có thể có thành tựu vượt thoát khỏi mọi ác niệm, mọi ác nghiệp, mọi phiền não, thì coi như là đã diệt được khổ. Trước tiên là cách loại trừ tham lam. Muốn diệt trừ tham lam, phải thực hành bố thí. Bố thí có nghĩa là đem tiền của vật chất của mình ra cho người khác, như cho người nghèo khó hay làm những việc phước thiện. Bố thí là sự giúp đỡ người khác với tấm lòng từ bi, không nghĩ tới sự trả ơn từ những người nhận được của bố thí ấy. Một người mà từ khi sinh ra cho đến lúc lớn lên, cho đến lúc tuổi già, mà chỉ biết nghĩ đến việc gom góp thu vào, không biết nghĩ đến việc phải cho đi, thì dễ sinh lòng ích kỷ, tham lam. Vì vậy, cách tốt nhất để diệt trừ tham lam đó chính là bố thí, cho đi. Thứ hai là cách loại trừ sân hận. Để loại trừ sân hận, tốt nhất là ta nên biết ngăn chặn, đừng để cho sự bất bình phát sinh ra. Chẳng hạn như khi bị một người nào đó mắng chửi, thì tất nhiên ta sẽ bất bình, đến bực tức, đến nổi sân, và kế nữa là sân hận, và sau cùng là oán thù. Bất bình và bực tức là 2 bước chưa thật sự tai hại, nhưng đến bước thứ 3, nổi sân, là rất đáng lưu ý. Tâm con người thường diễn biến tuần tự như vậy. Nếu chúng ta không kiểm soát hay ngăn chặn kịp thời, thì nó sẽ đi tới các bước sân hận, oán thù, rất nguy hiểm. Muốn chặn đứng sân thì có thể áp dụng 3 cách như sau. Thứ nhất là ta xem mọi trường hợp đều là chuyện không đáng quan tâm. Thứ hai là rải tâm từ bi. Khi bị ai đó làm cho sân lên, thì lập tức ta phải rải lòng thương hại họ. Cảm thấy thương họ vì thiếu hiểu biết, nóng nảy, mất bình tĩnh mà làm những điều không hay, nên thương họ mà bỏ qua đi. Cách thứ ba là thiền định. Thiền định là một phương pháp làm cho tâm người từ vọng động trở nên bình tĩnh. Đơn giản nhất trong trường hợp này là ta hít thở sâu, đếm hơi thở vào ra. Thứ ba là cách loại trừ si mê. Si mê là nhân tố gây ra nhiều đau khổ nhất cho con người. Si mê dễ dẫn tới những điều xấu xa như vô ơn, ganh tị, bủn xỉn hay bỏng sẻn, xảo trá, khoe khoang, cứng đầu, ngã mạn, khinh người. Cách loại trừ vô ơn. Nguồn gốc của vô ơn là si mê, thì ta nên dùng trí tuệ để diệt si mê. Vì người có trí tuệ sẽ biết nhìn nhận vấn đề một cách chính xác, không bao giờ quên ơn người từng cứu giúp mình. Cách diệt ganh tị. Ganh tị là những biểu hiện như khi thấy người ta được lợi lộc, hay được cấp trên khen ngợi, hay được thăng chức, thì mình tỏ ra ganh ghét. Điều này làm cho tâm trí ta bực bội, khó chịu, sinh ra phiền não. Muốn diệt trừ ganh tị, chỉ có cách là hoan hỷ. Hãy tập vui vẻ, hoan hỷ, chung vui với thành tựu, niềm vui của tất cả mọi người, để diệt trừ lòng ganh tị, xấu xa không nên có. Cách diệt trừ bủn xỉn hay bỏng sẻn. Người bủn xỉn là người không bao giờ biết hy sinh vật gì của mình cho người khác hay cho cộng đồng tập thể. Chẳng hạn như không bao giờ muốn giúp đỡ đồng bào
lúc bị thiên tai hoạn nạn, cũng như không bao giờ muốn giúp đỡ thân bằng quyến thuộc. Và cách diệt trừ nó chính là dùng trí tuệ để suy nghĩ, thấy, biết, thương hại người hoạn nạn mà giúp đỡ. Từ đó sẽ dứt bỏ tính bủn xỉn. Cách diệt trừ xảo trá. Xảo trá là người gian xảo hay có những thủ đoạn bất chính. Họ thường phô trương, làm cho người ta tin tưởng, rồi ra tay lường gạt tiền bạc, của cải. Muốn diệt trừ xảo trá thì cần phải tu dưỡng tính chân thật, tập không nói dối, không lừa gạt ai. Và trong mọi việc, mọi giao tiếp, mọi mối quan hệ đều phải lấy hai chữ chân thật làm đầu. Diệt trừ khoe khoang. Người khoe khoang là người thường hay khoe những gì mà mình không có, hoặc có ít mà khoe cho nhiều, với mong muốn là làm cho mọi người kính nể mình, hay ít nhất là làm cho người khác không dám coi thường mình. Để diệt trừ khoe khoang, bản thân cần phải biết rằng trên đời này còn có rất nhiều người giàu có hơn mình, thông minh tài trí hơn mình. Một khi đã ý thức được tỏ tường về bản thân như thế, thì sẽ không còn dám khoe khoang nữa. Diệt trừ cứng đầu. Người cứng đầu là người không chịu tuân theo khuôn phép, khuôn khổ, không nghe theo lời chỉ giáo của tông tổ, thầy cô, cha mẹ, ông bà. Họ hay xem thường hay chán ngán lời giảng của các bậc trí thức, hay cho mình hiểu biết hơn cha mẹ, anh em. Muốn diệt trừ cứng đầu, phải làm cho họ hiểu ra cái hại của sự cứng đầu. Từng bước lắng nghe những điều hay, những kiến thức bổ ích của các bậc trí thức, nghe lời chỉ bảo của cha mẹ, dần dần trở nên là người dễ dãi hơn, biết lắng nghe, biết ghi nhận những điều hay ho từ người khác. Cách diệt trừ ngã mạn. Vận dụng trí tuệ để suy ngẫm. Mình và mọi người chỉ khác nhau ở chỗ giàu nghèo, sang hèn, thông minh hay dốt nát thôi. Nhưng điểm giống nhau là đều là con người còn đang trong dòng luân hồi khổ não. Và sau khi chết thì ta cũng sẽ không đem theo được của cải hay đặc ân gì. Vậy thật sự là ta có gì hơn người đâu mà ngã mạn. Nghĩ được như vậy thì từ đó sẽ dứt bỏ tánh xấu ngã mạn đi. Diệt trừ khinh người. Kẻ khinh người thường có tính hay khinh khi người khác. Họ hay thốt ra những lời nói khi dễ vì ai đó nghèo hay ít học, hay biết gia đình người đó thuộc tầng lớp hạ lưu, hay làm những công việc kém sang trọng. Muốn diệt trừ sự khinh khi người khác, phải thực hành nhận thức, biết ta là hạng người nào, và tính khinh người là tính xấu, làm xa cách mọi người, làm cho người khác không yêu quý mình, nên phải quyết tâm học cách từ bỏ nó. Thứ tư, thực hành để chấm dứt khổ đau. Có 8 con đường giúp ta loại trừ hết khổ đau, để có được sự an vui và hạnh phúc đích thực. Đó chính là chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định. Chánh kiến là sự nhận thức đúng đắn về bản chất của mọi sự vật hiện tượng. Chánh tư duy là cách suy nghĩ trong sáng, tích cực, từ bi, không để cho những cảm xúc tiêu cực chi phối suy nghĩ và hành động của mình. Chánh ngữ là nói lời chân thật, không nói dối, không nói lời ác độc hay thóa mạ, hay nói những lời làm tổn thương người khác. Chánh nghiệp là tạo nghiệp chân chính, luôn biết giữ cho thân nghiệp, khẩu nghiệp và ý nghiệp được thanh tịnh.
Chánh mạng là không kiếm sống nuôi thân bằng những nghề ác, những nghề nghiệp vô đạo đức. Chánh tinh tấn là nỗ lực học tập để mở mang kiến thức, tư duy cùng tu dưỡng đạo đức nhằm phát triển các phẩm hạnh tốt đẹp của con người, loại bỏ dần các yếu tố tiêu cực ở trong tâm. Chánh niệm là việc duy trì sự tỉnh thức, ý thức rõ ràng và luôn chú tâm vào hiện tại, không sống bám víu vào quá khứ hoặc quá lo lắng về tương lai. Chánh định là sự định tâm đúng đắn, có nghĩa là tập trung tâm trí vào một đối tượng mà không bị phân tán, tạo ra một trạng thái bình an, trong sáng và thấu hiểu sâu sắc. Đây là một trạng thái thiền định ở cấp cao, giúp con người đạt được sự ổn định tâm lý, phát triển nội tâm và trí tuệ. Nếu ta hiểu biết, thấm nhuần được 4 chân lý, 4 sự thật quý giá trên và quyết tâm thực hành theo, thì có thể ví như là một người đi đường trong đêm tối, nay đã có được trong tay ngọn đuốc sáng soi đường để đi đến đích một cách thư thái, an vui. Từ đây sẽ không còn vướng bận bởi những khổ đau hay những điều bất như ý nữa.